Hôm nay chúng ta bắt đầu bước vào một giai đoạn mới trong cái chương trình Thánh Kinh 100 tuần. Lý do là vì thế này. Khi ta kết thúc cuốn sách Đệ Nhị Luật, cũng có nghĩa là ta kết thúc Ngũ Thư. Bây giờ là cả lớp là giỏi lắm rồi, đều biết Ngũ Thư thì có Sáng Thế, có Xuất Hành, có Lê Vi, có Dân Số và Đệ Nhị Luật. Đấy. Trước đây thì có thể nói đến những cuốn sách này thấy nó xa lạ, bây giờ thấy quen quá rồi. Đích thân mình đã đọc những trang sách đó, chứ không phải chỉ nghe các cha giảng trên nhà thờ nói thoáng qua mà mình không nắm được cái gì cả. Bây giờ là đích thân mình đã đọc, không những đọc thoáng qua mà là đọc kỹ để có thể chia sẻ với nhau ở trong nhóm. Rồi lại tập trung ở đây để chúng ta đào sâu những chủ điểm lớn. Cái này là tôi nói thật với các anh chị nha. Ở trong lớp của chúng ta đó, đúng hơn là lớp thứ 6. Bởi vì lớp thứ 6 thì bắt đầu trước cái lớp này. Thế trong lớp nó có một vài linh mục mà âm thầm ngồi ở dưới này tham dự. Mục đích các ngài đến đây là để học cái phương pháp làm việc, rồi về xứ để các ngài khai triển cho anh chị em giáo dân của mình. Có một cha tâm sự với tôi thế này. Thú thật với cha là 6-7 năm ở trong Đại Chủng Viện cũng học Thánh Kinh, nhưng mà toàn là dẫn vào Thánh Kinh thôi, chứ còn bản thân con cũng chưa có lần nào mà đọc cho nó trọn bộ. Mà bây giờ khi vào cái lớp này thì bắt buộc là phải đọc. Thấy không? Nhiều khi mình chỉ có dẫn nhập thôi. Hết dẫn nhập vào ông Thánh Gioan thì đến dẫn nhập vào ông Thánh Giuđa. Mà mình không có trực tiếp đọc bản văn, không có trực tiếp tiếp cận với lời của Chúa. Còn ở đây là chúng ta được mời gọi là phải trực tiếp tiếp cận lời Chúa, để từ đó mình mới chia sẻ với nhau được. Bây giờ các anh chị nắm rất là dễ dàng cái chuyện này. Thế sau khi ta đã chấm dứt đọc những sách trong bộ Ngũ Thư, thì ta bắt đầu bước vào một hệ thống sách khác được gọi là lịch sử. Những sách lịch sử này hôm nay sẽ bắt đầu bằng Joshua hay là Joshua. Rồi tiếp đó ta sẽ đọc sách thủ lãnh hoặc là các thẩm phán, những cách dịch khác nhau. Rồi tiếp đó có một câu chuyện về một người phụ nữ nổi tiếng. Ta sẽ đọc một mạch cả cái cuốn sách đó, đó là sách bà Ruth. Và tiếp theo là những sách rất quan trọng trong bộ sách lịch sử, đó là Samuel, quyển thứ nhất và quyển thứ hai. Rồi tiếp đó là sách các vua, quyển thứ nhất và quyển thứ hai. Một cái nhìn tổng quát như vậy để thấy những sách lịch sử mà lớp chúng ta sẽ từ từ đọc trong những tháng sắp tới. Thế hôm nay ta bắt đầu bước vào sách Joshua. Joshua là trợ tá của Mô-sê và được Chúa chọn để kế tục sự nghiệp của Mô-sê làm người lãnh đạo dân Israel. Các anh chị muốn biết thì mở sách Dân Số ra, đã học rồi, tôi nhắc lại cho nhớ. Sách Dân Số chương 27, từ câu 12 cho đến câu 22, để nhớ lại cái lai lịch của Joshua là thế nào. Ông Joshua làm thủ lãnh cộng đồng. Đức Chúa phán với ông Mô-sê: ngươi hãy lên ngọn núi kia của dãy Avarim và hãy nhìn xem miền đất mà ta ban cho con cái Israel. Khi đã nhìn xem rồi, ngươi cũng sẽ về sum họp với gia tiên
như Aaron anh người. Vì ở sa mạc Sin, trong lúc cộng đồng chống đối ta, các ngươi đã chống lại lệnh ta truyền, làm cho nước chảy ra, để tỏ bày sự thánh thiện của ta trước mặt chúng. Đó là vụ nước Meriva ở Cade trong sa mạc Sin. Thế thì tôi hỏi các anh chị, như vậy là Mô-xê dẫn dân ra khỏi đất Ai Cập, rồi trải qua một hành trình sa mạc lâu dài để đưa họ vào đất hứa. Nhưng mà cuối cùng Mô-xê có được vào không? Buồn nhỉ. Vất vả như vậy, chịu bao nhiêu thử thách, chịu bao nhiêu áp lực, mà cuối cùng Chúa lại không cho ông ấy đặt chân vào đất hứa, chỉ có đứng dòm thôi. Kể là buồn thật đấy. Và tự nhiên tôi lại liên tưởng đến cái câu nói của Thánh Phaolô nói với những người lãnh đạo các cộng đoàn: không chừng mà chúng ta đi rao giảng tin mừng cho người khác mà chính mình lại không được cứu độ. Đấy, không chừng mình rơi vào tình trạng đó thì buồn lắm. Bây giờ ta xem tiếp liên quan đến Giô-suê như thế nào nhé. Ông Mô-xê thưa với Đức Chúa: ước gì Đức Chúa là Thiên Chúa ban sinh khí cho mọi xác phàm, đặt một người lãnh đạo cộng đồng. Người ấy sẽ ra vào trước họ và dẫn họ ra vào, để cộng đồng của Đức Chúa đừng giống như đàn chiên không có mục tử chăn dắt. Đức Chúa phán với ông Mô-xê: người hãy đem theo Giô-suê con của Nun, là người có thần khí nơi mình, và người sẽ đặt tay trên nó. Người sẽ cho nó đứng trước mặt tư tế Ê-la-gia và trước mặt toàn thể cộng đồng. Người sẽ truyền lệnh cho nó trước mắt chúng. Người sẽ chia cho nó một phần uy quyền của ngươi, để toàn thể cộng đồng con cái Israel nghe lời nó. Nó sẽ đứng trước mặt tư tế Ê-la-gia. Tư tế sẽ đến trước nhan Đức Chúa mà xin thẻ xăm Urim cho nó. Theo lệnh của tư tế, toàn thể cộng đồng, nghĩa là nó và mọi con cái Israel sẽ ra, sẽ vào. Mô-xê thưa với Chúa cái câu này, để cộng đồng của Đức Chúa đừng giống như đàn chiên không có mục tử chăn dắt. Tôi liên tưởng đến cái ngày mà Đức cha Nicola của Phan Thiết ấy, Ngài về đây làm giám quản, nhưng mà xin lỗi lúc đấy hơi buồn là bởi vì chính quyền hơi căng thẳng. Đến khi mà Đức Hồng Y hiện tại được Tòa Thánh sai về làm tổng giám mục giáo phận, thì trong cái ngày mà đón Ngài về để làm tổng giám mục, Đức cha Nicola Huỳnh Văn Nghi Ngài có phát biểu một bài ở trong nhà thờ, và lúc đó Ngài có nhắc đến cái câu này: Hội Thánh muốn cho cộng đoàn dân Chúa ở thành phố Hồ Chí Minh không bị rơi vào tình trạng một đàn chiên không mục tử chăn dắt. Và vì thế khi Đức Tổng Phaolô qua đời đó, thì Tòa Thánh đã đặt Ngài làm giám quản. Một đoàn chiên không người chăn dắt. Những cái câu nói đầy chất thánh kinh, chứ không phải là nghĩ theo cái cảm tính tự nhiên. Và ở đây ta thấy nhé, Giô-sua đã được chính Thiên Chúa tuyển chọn, chứ không phải Mô-xê tuyển chọn. Mô-xê xin ý kiến của Chúa, và chính Chúa nói với Mô-xê là phải chọn Giô-sua để kế tục sự nghiệp của Mô-xê mà làm nhà lãnh đạo dân Israel. Và tôi có ghi cho các anh chị rằng trong tiếng Do Thái đó, thì tên Giô-sua có nghĩa là Thiên Chúa cứu, hay là một lời cầu nguyện: xin Thiên Chúa cứu. Nếu ta đặt mình vào bối cảnh lịch sử, thì các nhà nghiên cứu cho mình biết là lúc đó vào khoảng năm 1200 trước Chúa Giêsu,
thì Giô-su-a đưa dân Israel vào đất hứa. Rồi sau khi vượt qua sông Giođan, lát nữa chúng ta sẽ phân tích cái câu chuyện mà qua sông Giođan. Sau khi vượt qua sông Giođan và chiếm đất Canaan rồi, thì họ mới lấy Gilgal làm bản doanh và lấy Sikem làm nơi thờ phượng Chúa. Đấy là về mặt lịch sử. Thế thì cái cuốn sách mà như chúng ta có ngày nay này, ở đây xin nhắc một chút về lịch sử. Ta dễ quan niệm sách lịch sử đó là khi những biến cố đó nó diễn ra thì ngay lập tức đã có người viết lại y chang từng giờ, từng phút như vậy. Chẳng hạn như là ngày 7 tháng 11, Việt Nam chính thức gia nhập WTO. Mấy giờ được tổ chức ở đâu? Mình quan niệm lịch sử như vậy là cái cách nhìn của chúng ta trong thời hiện tại. Thế nhưng mà cuốn sách Giô-su-a mà ta có được gọi là sách lịch sử thì không hẳn là như thế. Những sự kiện lịch sử đúng như thế xảy ra vào năm 1200 chẳng hạn. Nhưng mà mãi đến khi dân Chúa bị lưu đày ở Babylon, tức là sau đó cả mấy trăm năm, thì những câu chuyện truyền khẩu trong suốt chiều dài thời gian 500 năm này chẳng hạn. Trong suốt 500 năm này người ta có những cái câu chuyện truyền khẩu, thế hệ này kể lại cho thế hệ kia. Rồi mãi đến khi mà bị lưu đày ở Babylon đó, người ta mới đúc kết lại những câu chuyện truyền khẩu đó thành một cuốn sách mà chúng ta gọi là sách Giô-su-a. Cho nên ở trong cái cuốn sách này không những chỉ kể lại những chuyện đã xảy ra trong lịch sử vào thời điểm năm 1200, nhưng mà nó còn hàm chứa điều này, tức là người ta kể lại bằng cặp mắt của đức tin. Cũng một cái sự kiện đấy, nhưng mà người ta nhìn bằng cặp mắt đức tin và người ta kể lại trong tinh thần đức tin. Ta nên nắm cái chuyện đó. Có lẽ cũng không khó hiểu lắm đâu. Tôi lấy ví dụ ông Nguyễn Văn A chẳng hạn. Ông ấy qua đời. Đó là một sự kiện lịch sử. Nhưng mà bây giờ khi nhìn lại cuộc đời ông thì các anh chị thấy giả như những người con trong gia đình thì sẽ nhìn lại cuộc đời của ông ấy bằng một cặp mắt khác. Còn những người ở ngoài gia đình đó, người ta cũng nhìn lại cuộc đời ông ấy thì chắc chắn là người ta sẽ nhìn bằng một cặp mắt khác. Thế thôi. Ở đây cũng vậy, cái biến cố lịch sử là như vậy, nhưng mà người ta nhìn lại bằng cặp mắt đức tin. Và người ta kể lại những câu chuyện lịch sử đó trong tinh thần đức tin. Mình đọc Thánh Kinh, những sách lịch sử phải hiểu cái điều đó. Thế thì sách Giô-su-a này được phân chia rất là rõ ràng. Tôi có viết ra trong này. 12 chương đầu thì nói đến chuyện chinh phục đất Canaan. Rồi tiếp đó từ chương 13 đến chương 21 thì phân chia đất đai cho các chi tộc. Bao nhiêu chi tộc? 12. Rồi từ chương 22 đến chương 24 đó, tức là 3 chương cuối cùng, thì nói đến các chi tộc ở bên kia sông Giođan trở về và diễn từ cuối cùng của Giô-su-a trước khi qua đời. Phân chia rất là rõ ràng 3 phần như vậy. Thế bây giờ về mặt nội dung đó, nội dung giáo lý thì có một vài điểm mà chúng ta nên quan tâm để khi mình đọc sách Giô-su-a thì những ý tưởng đó nó dẫn lối cho mình, giúp cho mình thấy đâu là điểm chính mà tác giả muốn nhắm tới. Cái điểm chính ở trong cuốn sách này là nhấn mạnh đến sự trung tín của Thiên Chúa với lời mà Chúa đã hứa.
Các anh các chị học sách sáng thế rồi. Thế có còn nhớ là sau khi Adam Eva phạm tội, rồi mối quan hệ giữa con người với Thiên Chúa này, giữa con người với nhau này, giữa con người với vũ trụ này là nó bị phá vỡ hết. Nhưng mà Thiên Chúa lại hứa ban ơn cứu độ. Và Thiên Chúa bắt đầu thực hiện cái lời hứa với nhân vật nào? Abraham. Và khi kêu gọi Abraham thì Chúa hứa với ông làm sao? Ở chương 12 sách sáng thế là bắt đầu câu chuyện Abraham. Chúa hứa với ông thế này: hãy rời bỏ xứ sở họ hàng và nhà cha ngươi mà đi tới đất ta sẽ chỉ cho ngươi. Đi tới đất ta sẽ chỉ cho ngươi. Ta sẽ làm cho ngươi thành một dân lớn, sẽ chúc phúc cho ngươi. Ta sẽ cho tên tuổi ngươi được lừng lẫy, và ngươi sẽ là một mối phúc lành. Như vậy là trong cái lời hứa của Chúa với Abraham có một miền đất, phải không? Có một miền đất. Và lời hứa đó Chúa không có quên. Chúa đã hứa cái gì thì chắc chắn Chúa sẽ thực hiện. Chỉ có điều đó, mình là người thế gian, mình sống trong lịch sử, nhiều khi mình sốt ruột, cho nên mình không tin vào lời Chúa hứa, đợi hoài không thấy. Đang khi đó thì Chúa vẫn thực hiện lời hứa từng bước một, và bằng những nẻo đường rất độc đáo, một mình Chúa biết. Đến nỗi mà có một nhà văn Công giáo nói làm sao? Chúa vẽ đường thẳng bằng những nét cong. Vẫn tới đích thôi, nhưng mà không biết là Chúa đi vòng vòng sao, mà rồi cuối cùng cũng tới thôi. Ngài đã hứa thì Ngài sẽ thực hiện lời Ngài hứa. Cho nên cái điểm mà sách Giô-sua đó muốn đặc biệt nhấn mạnh, đó là sự trung tín của Thiên Chúa. Và ở đây liên quan cách riêng đến lời hứa là Chúa sẽ dành cho dân của người một miền đất chảy sữa và mật. Thế thì các anh chị đừng quên rằng tôi mới nói đó, sách Giô-sua được biên soạn trong cái giai đoạn này. Người ta đang đi lưu đày ở Babylon á, tức là một dân tộc không có quê hương. Thế bây giờ đọc sách Giô-sua với cái điểm chính là Chúa trung tín với lời người đã hứa, thì lúc đấy sống trong cảnh lưu đày, nhưng mà người ta cảm thấy chứa chan hy vọng. Bởi vì chắc chắn là Chúa sẽ giải thoát mình một ngày nào đó mình không biết, và dẫn đưa mình trở về miền đất mà Chúa đã hứa ban. Cái niềm tin này nó trở thành một động lực, một sự nâng đỡ rất mạnh mẽ cho người ta. Có lẽ ở chỗ này chúng ta cũng nên suy nghĩ về đời sống đức tin của mình. Có nhiều khi anh chị em và tôi mà gặp cái khủng hoảng hay là thất bại hay là thử thách nào đó, mình nản chí lắm, và mình nghĩ là Chúa không còn ở với mình nữa, Chúa không còn nhớ đến mình nữa. Thế nhưng mà đọc lại cái câu chuyện của Giô-sua này, mình thấy ngày xưa dân Chúa cũng sống một cái tâm trạng như vậy. Và một trong những bài thơ nổi tiếng mà diễn tả cái tâm tình này, nhiều anh chị biết lắm, đó là bài thơ gì? Cái bài thơ nổi tiếng lắm đến nỗi mà người ta in ở trên tường, đến nỗi người ta in vào những cái ly, cái tách để làm quà kỷ niệm. Sông Babylon đó hả? Không, thơ của thời hiện đại này. Bước chân trên cát, nhớ không? Bước chân trên cát. Đại khái kể chuyện là có một người tin vào Chúa đó, và trong cái thời gian cuộc sống bình an, hạnh phúc, thành công, sung sướng, phấn khởi, thì khi anh ta nhìn trên bãi biển,
anh ta thấy cùng với dấu chân của mình luôn có dấu chân của Chúa song hành với nhau. Hạnh phúc vậy. Thế rồi đến khi cuộc đời của anh ta rơi vào cái tình trạng đầy thử thách, thất bại và đau khổ, thì bỗng anh ta khám phá ra rằng là trên bãi biển chỉ còn có mỗi dấu chân mình, Chúa chạy mất. Thế là anh ta mới than thở lạy Chúa thôi. Chúa hứa với con là Chúa ở với con từng giây từng phút. Ấy thế mà khi con hạnh phúc thành công thì Chúa ở với con. Còn khi bây giờ đời con đau khổ, con thất bại thì Chúa bỏ con mà đi. Thế lúc đấy anh ta nghe cái câu trả lời: Cha đâu có bỏ con đâu. Con hãy nhìn lại dấu chân trên cát mà xem. Đấy là dấu chân của con, đấy là dấu chân của ta. Anh ta mới nhìn lại để hóa ra thật cái dấu chân ấy to hơn chân mình. Và lúc đấy Chúa mới nói thêm: trong khi con đau khổ, thất bại và chịu thử thách, thì không phải cha bỏ con, mà là cha vác con trên vai mà đi. Cha vác con trên vai mà đi. Cho nên chỉ còn có mỗi dấu chân thôi. Còn mình thì đã ở trên vai Chúa rồi. Thì tôi nghĩ người mà có thể viết ra cái tâm tình ở trong bài thơ như vậy đó phải là người có đức tin mãnh liệt lắm, và cảm nghiệm cái sự hiện diện của Chúa ở trong cuộc đời của mình một cách mãnh liệt. Và đấy cũng phải là bài học cho chúng ta. Thế cùng với cái điểm nhấn mạnh đến sự trung tín của Chúa, thì có một điểm nữa về phía chúng ta mà sách Giô-sua không ngừng nhắc đi nhắc lại. Đó là ta phải ý thức rằng, dân Chúa ngày xưa đó phải ý thức rằng mình vào đất hứa đấy, nhưng mà chỉ có thể sống mãi, sống hạnh phúc, sống bình an ở trong miền đất Chúa hứa đó, nếu mà mình trung thành với giao ước. Cái điều này quan trọng. Khi ta nói giao ước là nó hàm hai chuyện. Thứ nhất là quyền lợi, và thứ hai là trách nhiệm. Chẳng hạn như là khi dân Chúa ký kết giao ước với Chúa ở núi Sinai, quyền lợi của họ lớn lắm. Là bởi vì họ có Chúa làm Chúa của mình, và Chúa hứa là Chúa sẽ bảo vệ dân. Nhưng mà đồng thời họ có trách nhiệm không? Trách nhiệm là gì? Trách nhiệm đó là tuân theo cái luật giao ước. Mà khi học sách Xuất Hành tôi có phân tích cho các anh chị nghe đó. Mình gọi là 10 điều răn Đức Chúa Trời, thì chính là cái bộ luật giao ước đó, những điều khoản của giao ước. Thế cho nên á, để được sống mãi trong miền đất hứa, tức là quyền lợi, thì đồng thời mình cũng phải nhớ đến cái trách nhiệm của mình nữa. Còn nếu mà dân Chúa quên cái phần trách nhiệm của mình, thì hình phạt sẽ tới. Cái này không những là đối với dân Israel mà đối với cả chúng ta. Đôi khi ta than thở về Chúa điều này điều nọ, mà mình quên mất cái phần trách nhiệm của mình. Hình như tôi có nói với các anh chị nhiều lần, một cái hình ảnh nó rất là gần gũi, nhưng mà nghĩ lại thấy nó đau xót. Đức cha Bùi Tuần ví von, mỗi ngày mình ăn cơm 3 bữa, sáng trưa chiều. Ăn cơm xong xỉa răng mỗi lần hết 2 phút, một ngày 6 phút. Một tuần 7 ngày hết bao nhiêu? 42 phút. Nguyên có cái xỉa răng thế là 42 phút à. Nhưng mà suốt quả tuần thì không biết là có dành cho Chúa được 42 phút không? Hóa ra là Chúa thua cái chuyện xỉa răng. Đấy, Ngài ngồi Ngài nghĩ thế nào mà nói ra nghe nó thật là đau xót đấy. Chúa thua chuyện xỉa răng. Mình đối xử với Chúa vậy đấy. Thế mà lỡ có cái chuyện gì nó không hay xảy đến là mình vác Chúa ra mình đổ tội. Mình chỉ nghĩ đến quyền lợi, trách nhiệm chả nghĩ.
Giao ước mình ký kết với Chúa ở đâu? Nói gì đến những sự hy sinh với lại hiến thân lớn lao? Thời giờ dành cho Chúa chả bao nhiêu. Thế cho nên điều mà Giô-sua nhắc nhớ dân Israel thì cũng chính là nhắc nhớ cho chúng ta thôi. Thế cho nên đọc sách Giô-sua là để đọc cho chính cuộc đời của mình. Và bây giờ trước khi mà chúng ta phân tích thử một đoạn ở trong sách Giô-sua về việc dân Israel qua sông Giô-đan để tiến vào đất hứa đó, không biết các anh chị có cái cuốn sách thánh ca này trong tay không? Ta mở ra hát với nhau bài này, hát lên cái tâm tình chúc tụng tạ ơn phó thác, một bài rất quen, lời thiêng.
Thế bây giờ chúng ta lại trở về với sách Giô-su-a của mình. Tôi muốn phân tích thử một đoạn quan trọng, đó là qua sông Giođan. Ở chương 3 cho đến chương 5 của sách Giô-su-a. Và tôi chắc là có nhiều điều các anh chị không nghĩ tới đâu. Nếu mà ta từ từ ta cứ đọc chậm chậm từng đoạn một, phân tích, mình sẽ thấy có những điều mình không nghĩ tới. Thứ nhất là chuẩn bị qua sông. Mời các anh chị đọc 3 câu thôi, chương 3 từ câu 3 đến câu 6. Có lẽ mình bắt đầu câu 2 cho nó dễ đọc. Sau 3 ngày, các ký lục đi khắp trại và truyền lệnh này cho dân. Khi thấy hòm bia giao ước của Đức Chúa, Thiên Chúa của anh em, và thấy các tư tế thuộc dòng dõi Lê-vi khiêng hòm bia, anh em phải rời chỗ và đi theo sau hòm bia, để biết phải đi đường nào, vì anh em chưa đi qua đường ấy bao giờ. Tuy nhiên, phải giữ một khoảng cách ước chừng 1000 thước ở giữa anh em và hòm bia, đừng lại gần. Ông Giô-su-ê nói với dân: anh em hãy lên thánh, vì ngày mai Đức Chúa sẽ thực hiện những kỳ công giữa anh em. Ông Giô-su-ê nói với các tư tế: hãy khiêng hòm bia giao ước dẫn đầu dân mà qua sông. Họ khiêng hòm bia giao ước và đi trước dân. Có để ý cái điều lạ lùng này không? Bây giờ người ta nông nả mấy chục năm trời hành trình ở trong sa mạc, tới miền đất Chúa hứa ban rồi, chỉ qua con sông là tới thôi. Thế thì chính là lúc đấy là phải reo hò chiến thắng chứ, phải không? Phải ồ ạt mà kéo qua sông chứ. Đằng này đi như đi rước ấy. Như rước kiệu vậy. Hòm bia dẫn đầu này, hòm bia. Rồi đằng sau á, thì mới là dân, mà phải cách 1000 thước, đi như đi kiệu vậy, long trọng lắm. Mà thế mới hay. Bởi vì hòm bia chúng ta đã học rồi. Hòm bia là cái hòm trong đó đựng tấm bia giao ước. Và đi đến đâu thì người ta khiêng hòm bia theo đó. Bởi vì đó là dấu chỉ sự hiện diện của Chúa ở giữa dân. Bây giờ đến một giai đoạn quyết định là bước qua sông Giođan để tiến vào miền đất hứa, thì chính hòm bia dẫn đường. Chính Chúa dẫn đường. Và có cái câu này rất là hay, Giô-su-a nói với dân này. Hòm bia dẫn đường là để làm gì? Để biết phải đi đường nào, vì anh em chưa đi qua đường ấy bao giờ. Đức Mẹ được gọi là hòm bia giao ước, bởi vì Đức Mẹ mang trong lòng dạ mình chính Chúa Giêsu, còn hơn cái tấm bia giao ước nhiều. Và hình ảnh mà hòm bia giao ước dẫn đầu, xong là dân Chúa đi theo đó, làm cho chúng ta liên tưởng đến Chúa Giêsu. Và gần gũi với Chúa Giêsu là mẹ Maria dẫn đường. Để làm gì? Để chúng ta biết là mình đi đường nào, chứ nếu không là đi tầm bậy, lạc đường chết. Đấy, dân Chúa đi qua sông Giođan không phải là hùng hổ gào thét đánh đấm chém giết ai cả, mà đi như đi kiệu vậy. Một cuộc rước kiệu của phụng vụ, giống như chúng ta rước kiệu thánh thể bây giờ. Hòm bia dẫn đầu. Đấy là một chi tiết mà tôi nghĩ rằng chúng ta đọc đó mình ít quan tâm. Bây giờ đến cái giai đoạn kế tiếp đó,
Sau khi chuẩn bị rồi thì bây giờ qua sông thật đây này. Ở đây cũng xin các anh chị đọc tiếp một ít câu. Chúng ta đọc 4 câu thôi. Từ câu 14 đến câu 17. Qua sông. Khi dân rời lều để qua sông Giô-đan, thì các tư tế khiêng hòm bia giao ước dẫn đầu dân. Bấy giờ là mùa gặt, sông Giô-đan tràn ra hai bên bờ suốt mọi ngày. Lúc những người khiêng hòm bia vừa đến sông Giô-đan, và chân các tư tế khiêng hòm bia vừa nhúng vào nước ở ven bờ, thì nước mạn ngược chảy xuống dừng lại, dựng đứng thành một khối duy nhất trong một khoảng rất dài. Ở Adam là thành ở cạnh Sát-than. Còn nước chảy xuống biển Arava, tức là biển muối, thì bị chặn hẳn lại, và dân đã qua sông đối diện với Jericho. Các tư tế khiêng hòm bia giao ước của Đức Chúa đứng yên tại chỗ, nơi đất khô cạn giữa lòng sông Giô-đan, trong khi toàn thể Israel qua sông trên đất khô cạn, cho đến khi toàn dân đã qua hết. Sách Giô-sua kể lại là lúc mà người ta khiêng hòm bia vừa đến sông Giô-đan, và chân của các ông tư tế vừa mới nhúng vào nước ở ven bờ thôi, thì nước dừng lại. Dừng lại. Các anh chị nhớ đến câu chuyện gì? Biển Đỏ. Câu chuyện Biển Đỏ. Như vậy ta viết vào đây Biển Đỏ, và bên này Giô-đan. Cái chi tiết này rất nhỏ nhưng mà rõ ràng là làm cho mình nhớ đến câu chuyện xuất hành. Khi mà Mô-sê dẫn dân Do Thái ra khỏi đất Ai Cập, ông vua Pharaoh, ông ấy hối hận là bây giờ ông không còn có người mà làm công cho ông ấy nữa, những công trình đền đài của ông. Thế là ông ấy ra lệnh cho quân lính là đuổi theo. Dân Israel ở trong cái thế mà trước thì là biển, mà đằng sau thì là quân thủ. Thì lúc đó là Chúa làm phép lạ cho biển khô cạn và nước dựng đứng thành những hai bức tường để cho dân Chúa đi qua. Và đến khi dân Chúa đi qua hết rồi đó, thì quân lính của Pharaoh đang ở giữa lòng biển. Thế là nước ụp xuống, chết hết. Cái chi tiết này rõ ràng làm cho chúng ta phải nhớ đến cái câu chuyện Biển Đỏ. Và như vậy thì ta thấy ở đây một mối liên hệ mật thiết. Cái sự kiện ở Biển Đỏ là khởi điểm của công trình giải thoát mà Thiên Chúa thực hiện cho dân. Và Giô-đan là kết điểm. Dân đã được đặt chân vào đất hứa rồi. Đấy, một hành động giải thoát của Chúa kéo dài trong lịch sử của dân Israel. Sự kiện Biển Đỏ là khởi điểm, và ở đây là kết thúc. Kết thúc không phải là mọi sự là đã ngon lành, nhưng mà cái kết thúc này nó lại mở ra trong một giai đoạn mới, là giai đoạn dân sống ở trong miền đất hứa. Việt Nam cũng vừa mới bước vào một giai đoạn mới đấy. Từ năm 75 cho đến năm 86, kinh tế tập trung. Từ năm 86 đến 2006, kinh tế thị trường. Tập quen cho nó dần dần. Bây giờ thì vào WTO, Tổ chức Thương mại Thế giới, một giai đoạn mới. Nhưng mà giai đoạn này nó có ích cho linh hồn người ta không thì cái đó là tùy chúng ta. Cái đó là tùy mình thôi. Tôi chỉ có ý để xin các anh chị quan tâm đến cái chi tiết này, để thấy cái mối quan hệ giữa Biển Đỏ và Giô-đan, và đồng thời để mình thấy tầm quan trọng của cuộc xuất hành. Sau này khi mà chúng ta học sách các tiên tri chẳng hạn đó, hoặc là đọc những sách khác trong bộ lịch sử đó, là mình sẽ thấy thường xuyên người ta quy chiếu về cách xuất hành,
giống như là Kitô giáo của chúng ta thường xuyên quy chiếu vào mầu nhiệm vượt qua của Chúa Kitô. Nghĩa là Chúa Kitô chịu chết, an táng trong mồ, rồi sống lại, rồi được Chúa Cha tôn vinh. Rất quan trọng cái biến cố xuất hành. Thế bây giờ sau khi mà đã qua sông rồi thì Giô-sua yêu cầu dân, đúng hơn là Chúa yêu cầu, bia kỷ niệm. Chúng ta đọc một đoạn ở chương 4 để biết ý nghĩa của bia kỷ niệm là gì. Khi toàn dân đã qua sông Giô-đan hết, Đức Chúa phán với ông Giô-suê: hãy chọn 12 người trong dân, mỗi chi tộc một người, và truyền lệnh này cho họ: từ nơi này, từ giữa lòng sông Giô-đan, nơi các tư tế đã đặt chân lên, anh em hãy lấy đi 12 tảng đá, đem qua sông với anh em, và đặt ở nơi anh em dừng lại nghỉ ngơi đêm nay. Ông Giô-suê gọi 12 người ông đã chỉ định trong hàng con cái Israel, mỗi chi tộc một người. Ông bảo họ: hãy đến trước hòm bia Đức Chúa, Thiên Chúa của anh em, tận giữa lòng sông Giô-đan, và mỗi người vác một tảng đá trên vai, đúng theo số các chi tộc con cái Israel, để làm dấu hiệu giữa anh em. Mai ngày khi con cái anh em hỏi những tảng đá này có nghĩa gì đối với quý vị, anh em sẽ trả lời là vì nước sông Giô-đan đã bị chặn lại trước hòm bia giao ước của Đức Chúa. Khi hòm bia qua sông Giô-đan, nước sông Giô-đan đã bị chặn lại, và các tảng đá này là bia kỷ niệm đối với con cái Israel cho đến muôn đời. Cảm ơn các anh chị. Là bia kỷ niệm đối với con cái Israel cho đến muôn đời. Và kỷ niệm cái gì? Kỷ niệm cái sự kiện là khi hòm bia giao ước xuống dòng sông thì lập tức là nước dừng lại. Nghĩa là nhấn mạnh đến sự hiện diện, đến sự can thiệp của Chúa. Và như vậy, cái việc mà dân qua sông để vào đất hứa là việc của Chúa. Việc Chúa làm, chứ không phải là do sức mạnh của con người. Cái tấm bia kỷ niệm nhắc nhớ người ta điều đó. Nếu trong cuộc đời của chúng ta, lần trước khi nói đến cái lời kinh gọi là hồi tưởng đó, kinh nguyện hồi tưởng, tôi có nói là chúng ta nhớ lại những cái biến cố, những cái khoảnh khắc mà ở đó mình cảm nhận đến sự hiện diện và can thiệp của Chúa một cách hết sức là rõ ràng. Thế thì nếu trong đời của mình có một cái sự kiện như vậy, đấy là một cái kỷ niệm mà mình cần phải nhớ lại. Để mỗi một lần nhớ lại như vậy thì mình xác tín rằng là Chúa có mặt ở trong cuộc đời của tôi, và Chúa can thiệp vào cuộc đời của tôi. Ý nghĩa của bia kỷ niệm ở đây cũng như là những kỷ niệm trong đời chúng ta là như thế. Rồi cuối cùng là việc qua sông hoàn tất. Có điều khi chúng ta đọc, không biết là các anh chị có để ý cái sự kiện này, đó là cái việc mà sách Giô-sua kể về dân được qua sông Giô-đan đó. Cái sự kiện đó nó được đóng khung bởi hai cái trình thuật, bởi hai sự kiện mà nó mang tính phụng vụ. Chẳng hạn như là ở chương 4 mà câu 20 đó, thì đó là cái chuyện ông Giô-suê ông ấy dựng 12 tảng đá mà họ đã lấy từ sông Giô-đan. Đấy là một sự kiện dựng bia kỷ niệm. Rồi thì đến phần kết thúc đó, là sang chương 5 mà từ câu 10 cho đến câu 12 đó, thì nói về việc
cử hành lễ vượt qua. Cho nên cái việc mà dân Chúa vượt qua sông Giô-đan, phần kết thúc được đóng khung bằng hai sự kiện mà nó mang tính phục vụ như vậy. Nổi bật lên cái ý nghĩa thờ phượng Chúa, nổi bật lên cái vai trò của Chúa, sự can thiệp của Chúa trong lịch sử của dân. Thế rồi, cái phần mà tôi viết cho các anh chị ở đây là diễn từ cuối cùng của Giô-sua, thì về nhà cũng có thể coi lại được. Tôi chỉ muốn thêm một chút xíu nữa, đó là khi ta đọc sách Giô-sua thì chúng ta liên tưởng đến Tân Ước, đến Chúa Giêsu và những gì Chúa Giêsu dạy, những gì mà giáo hội ngày hôm nay đang sống. Thì các thánh giáo phụ đã có những, không phải là ví von, nhưng mà các ngài nhìn Giô-sua cũng giống như Mô-sê vậy, là hình bóng báo trước về Chúa Kitô. Giô-sua dẫn dân Chúa qua sông Giô-đan tiến vào đất hứa, thì Chúa Giêsu Kitô cũng dẫn chúng ta là dân của Ngài vào đất hứa. Nhưng mà đất hứa này không phải là một miền đất trần thế, mà là một miền đất vĩnh cửu. Miền đất vĩnh cửu. Cái miền đất vĩnh cửu đó đối với chúng ta ngày hôm nay cũng là đất hứa. Bởi vì ta chưa thấy, đúng không? Ta chưa thấy. Cái miền đất đó còn ở trong tương lai, dựa vào lời hứa của Thiên Chúa. Cho nên Giô-sua là cái hình bóng về Chúa Kitô. Rồi thì việc vượt qua sông Giô-đan đó là hình ảnh của bí tích thánh tẩy. Nói cái điều này không có phải là nói một cách vô căn cứ. Anh các chị mở Tin mừng Mát-thêu ra thử, tôi chỉ cho xem. Không phải là vô căn cứ đâu. Mát-thêu chương 3 đó, từ câu 13 đến câu 17. Chúa Giêsu chịu phép rửa. Bấy giờ Đức Giêsu từ miền Ga-li-lê đến sông Giô-đan, gặp ông Gioan để xin ông làm phép rửa cho mình. Thế thì Chúa Giêsu chịu phép rửa ở đâu nào? Giô-đan, rõ ràng nhé. Rồi ta đọc tiếp này. Nhưng ông một mực can người mà nói, chính tôi mới cần được Ngài làm phép rửa, thế mà Ngài lại đến với tôi. Nhưng Đức Giêsu trả lời, bây giờ cứ thế đã, vì chúng ta nên làm như vậy để giữ trọn đức công chính. Bấy giờ ông Gioan mới chiều theo ý người. Khi Đức Giêsu chịu phép rửa xong, vừa ở dưới nước lên, thì các tầng trời mở ra. Người thấy thần khí Thiên Chúa đáp xuống như chim bồ câu và ngự trên người, và có tiếng từ trời phán, đây là con yêu dấu của ta, ta hài lòng về người. Chúa Giêsu chịu phép rửa tại sông Giô-đan, cái dòng sông mà Giô-sua đã dẫn dân vượt qua vào đất hứa. Và khi vừa lên khỏi nước đó thì tầng trời mở ra, và có tiếng từ trời phán, đây là con ta yêu dấu. Cái trình thuật này trước hết là về Chúa Giêsu, nhưng mà đồng thời cũng về tất cả các Kitô hữu. Khi chúng ta chịu phép rửa tội thì tầng trời cũng mở ra, và Thiên Chúa cũng nói về mỗi người chúng ta, đây là con ta yêu dấu. Bởi vì mình thuộc với Chúa rồi. Thánh là như vậy. Thế cho nên khi ta đọc sách Giô-sua mà nói đến cái chuyện vượt qua sông Giô-đan đó, thì phải nhớ đến bí tích rửa tội, đến bí tích thánh tẩy. Đấy là một vài chi tiết thêm mà tôi muốn nói với các anh chị. Thánh Lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.